Hello tất cả mọi người. Thì sáng hôm nay thì em cũng tranh thủ ăn sáng để mà đi làm. Hôm nay làm sẽ làm sớm. Thì hôm nay sáng sớm em dậy em nấu bún gà để mà ăn sáng. Chắc mọi người nghe bún gà lạ lắm đúng không? Thì em thì sáng em tranh thủ em nấu bún gà. Tại vì định là nấu bún cá mà sáng nhà hết cá rồi, còn gì nấu đó. Thì nấu như bún cá vậy, nhưng mà thực tế là mình bỏ gà vô thôi. Thì món này ăn thì cũng cái vị thì nó cũng quen cái vị rồi, nhưng mà khác là ăn gà. Tranh thủ ăn để mà còn đi làm sớm nữa. Sáng mọi người ăn sáng chưa? Em thì em cũng tranh thủ gần xong rồi đó. Nói chúc mọi người buổi sáng vui vẻ nha. Em ăn tranh thủ xong để mà em đi làm nữa. Bye bye mọi người.